Cái này là gì đây? Hướng dẫn sử dụng. Để Cái này sticker. Cái này để gì anh trên này? Đây nó tay gọi. Coi. Cái này gai, cái này hướng dẫn sử dụng luôn. Sticker nè. Ok. Ok, bye bye. Yeah, Thiệt cảm ơn. Thiệt cảm ơn của Acer. Lần thứ 2 mà phải không? Nó chứ mình của cốc này. Ok, vậy. Sticker. Dán lên case. Dán lên case. Đây, mình có đây. Trên này có đây. Oh my. CPU. Nè. Bên kia, đúng rồi. Gai Z5 5600X. Đây này đúng rồi, là chỗ đó đó. Quay tới đâu thì quay tới đó thôi. Có cooler phải không? Make sure thôi. Có cooler. Này bên này. Cái này thôi. Để Đây, cooler đây. Để qua bên. Nhân vật chính. Có sticker nữa kìa. Bảo muốn để vô không? Để vô. Chỉ. Nè, Ryzen nè, thấy không? Nó vậy nè. Cái triangle màu vậy. Quay tới đâu thì quay tới đó. Cái triangle màu vàng nè, phải không? Có cái triangle ở đây nè. Line up vậy thôi. Rồi kéo ra lên. Kéo ra để đừng có đẩy xuống để nó gớt mình lên thôi. Ok. Để cô thử. Lần đầu tiên lắp CPU. Đừng có cầm vậy, cầm vậy. Đặt cái pin ở dưới đây nè, thấy không? Sợ nó bị gãy kia đúng không? Dạ đúng rồi. Để vậy thôi đúng không? để vô cho nó gớt mình lên. Chưa gớt phải không? Chưa. Nè, gớt rồi đó. Rồi ok. Đây đó chứ. Ok. Kéo xuống. Dưới qua bên nè, xong. Đi thôi. Em đi dễ lắm. RAM để đâu rồi? RAM đây. Ok. 2 thanh 8GB mỗi thanh 3.200 bus. 3.200 speed. Bảo có biết em đi RAM để sao? Biết cái này là bật này ra đúng không? Đúng rồi. Bật ra vậy. Khoan, Hình như là phải làm vậy mới dual channel được chứ. No, dual channel là 2 với 4. Nó 2 với 4. Rồi hai cái này nè. Cái này dưới để bên trước mới để bên này. Có còn mở này ra không? Không, một bên thôi. Họ biết sao để vô RAM phải không? Biết. Chưa. Đây. Khó lấy ra quá. Lần đầu cho nên hư. Ok, này cái DRAM thôi không sao. Cái này nó để cho nó cover thôi. Muốn dùng thì dùng. Nó cover vậy thôi nè, thấy không? Khó lấy ra quá. Để lên điện. Cần quay không? Ra quay đi. Cái này cái cable zip tie ra không? Rồi. Cái nào hồi nãy cái nào nó bị? Không nhớ nữa. Gì không bị? Ok, cái này nè. Ok. Thấy không, cái này nó có notch này phải không? Rồi cái này nó có bị này phải không? Tức qua vào này. Vậy. Bên kia trước. Bên này trước. Cắm xuống hết bên này luôn. Dạ. Không, tới bên này rồi đẩy hai bên cho nó phải click cái. Để hai bên xuống. Dạ. Mạnh. Xuống vậy nè, hai bên. Hai tay nha. Mạnh nữa. Một bên này. Hai bên này đó. Xong, ok. Cái nữa. Thêm cái bên đây. Vậy. Xong vậy. Xuống cái click. Bật hai bên kia nữa. Hai bên. Nè, giờ mới xong. Vậy cái RAM là vô hết rồi đó. Vô hết rồi. Ok. SSD. SSD đây. Cái này trước đi. Cái này sao? Cái này 1T. Cái này trước. Cái này. Ok. Sao có tư. Dạo này mắc còn cái SSD. SSD nè. Đang sale nè. SSD này đang sale. Sale mới mua chứ. Ok. Cái này nè. Cái này xé ra luôn bình thường đúng không trên này? Dạ. Nó phải có cái screw, không có thì nè, lucky nè,
có 2 cái. Ok. Cho 2 cái này mà mình có Mở này đúng không? cái này ở trên. Dàn cái này ra chứ. À. Quay cái này nè. Gỡ này ra luôn á. Đây. Chưa làm xong mới gỡ. Vậy Trước hả? khi để vô. Ok. Nè, thấy cái này bên đây nè phải không? Xoay qua. Đây. À, Đây. vậy nè, đúng rồi. Để vô cái. Thích vô. Để nó vô. Đẩy nó vô nè. Ok. Ok. Cái này bên đúng không? Đúng rồi. Rồi, cái screw cái này. Cao lên, quay cho hết cái main box luôn. Lý dao. Đây bảo vậy cho. Logitech G305. Cái screw này nhỏ lắm, ống nào bảo biết không? Đẩy xuống để cái screw vô đó thấy không? Rồi mới Để cái nè, anh cầm xuống cho. Làm trước cái này nó hết không? hết. Hết ok. Vậy đúng không? Hơi xoay. Đây. Nhẹ hơn tại cái này nó cái screw nó cái ốc nó nhỏ lắm. Tới không? Không tới thì Khó quá thôi anh trên này làm đi. à, Để dân chuyên làm mọi người. cái này không tới, được chứ? Vậy là lấy cái khác. Cái extender nè, không có cái nè, cái này nè. Extend xuống. Cái này nè phải không? This one? À đúng rồi. Đúng rồi. Để ta bảo thử lại đi, tại vì nó dễ hơn rồi đó. Ok. Gung quá. Tại cái này nhỏ gung. Xong. Không, nó hết ra luôn. Thôi anh xin đi làm đi. Bảo Rồi. rồi. Sợ gãy hết á. Cái này nhỏ Tức sợ rồi. gãy. Nữa. Cái này hít bình thường thì họ hít là good mà cái này đổi cái nhỏ hơn. Cái này nhỏ quá không? Chắc không đâu. Ok. Cái này là cái gì đây? Hướng dẫn sử dụng. Yeah, vô rồi nè. Bảo hiểm. Vô này hết. Vô rồi đó. Rồi, bình thường á. Này bình thường thấy không? Cái này cái cooler Gắn cái này này vô lại. kéo ra nè. Cái này Ồ. có cái sticker á. Ừ. Làm gì cho nó cái SSD Nó không sẽ nóng. làm cái SD mát đúng không? Mát đúng rồi, yeah. Nè. Anh đổi cái này ra. Không, bảo để vô được phải không? Cái này nè. Để vô được. Yeah. Ồ nặng. Yeah. Sắt mà. Một bên trước đi, nó dễ. Nè. Được rồi. Đừng làm hết, để tới bên đây cho nó Đây, đây, đúng rồi. vô không? Phải đẩy Vô, xuống. vô. Xuống không? Xuống. Xuống mà. Quay hoài. Nó xô hoài vậy nè. Nó lấy ra. Hình như nó vô á. Tại bảo bên đây sát sát quá. À. Lấy này ra chút xíu. Đẩy cái này vô. Không vô lại Gỡ cái này ra luôn con, hình như nãy bữa nào không vô bên kia hay gì á. Vô không? vô.
Cái này là M2 hay SATA 3? Hả? Cái này nè. Là gì? Cái này là em là chu BC. M2. Nó nói cho nó mà. NVMe á. Vô. Maybe chắc nó lộn bên á. Vậy chắc mình làm lộn bên hả? Dạ. Cái kiện nè. Anh em ở đây khó thấy vô chưa? Cái nào? Đây nè. À, bảo để vô là anh Bên đây chưa vô. chưa vô. Chắc vô rồi đó. Vô hả? Này vô đây. Bên đây chưa vô nè, bên đây chưa vô nè. Bên này vô rồi đó. Bên đây không, bên đây nó bị lệch ra ngoài rồi. Mở Vô rồi phải không? vô rồi, bên đây vô rồi. Dạ, rồi bị lộn bên. That's why. Vô rồi đó. RAM, SSD xong giờ làm cái cooler. Còn thêm cái đây đi nè. Cái này là không có, mình đâu cái kia là xe đà. Dùng cái dây. SATA là dùng dây hả? Gmail này nè thấy không? 6 cái dây đào code nè. Cái motherboard nó có giấy tờ đâu rồi? Đây. Mình phải coi cái nào, tại cái xe đà nó dùng cái len của cái này nè. Không có cái giấy bự không? Không có đâu. Cái này hả? Không. Cái này. Này nè. Cái này nè. Ồ, cái đó đúng rồi. Anh phải kiếm cái nào. Make sure tại chút xíu ghim vô cái SSD kia á. Phải biết cái 2.6. Nè. I'm not sure, right? I'm not sure. Ok. C là 5.6, 5 với 6 bị. Ok. I think cái cooler này á, nó không cạnh cái này nè. Nó phải lấy ra. Hai cái màu đen này. Ok. Đúng không? Đúng rồi. Ok. Nó có coi chừng nó có cái cái này nó có hộp để vô nè. Cái này để vô đi. Nó có cái thermopaste á. Không lấy ra. Lấy ra đi. Okay. Nó không cần mà đúng không? Không cần. Mà mình để đó mình có nói về gì không? Không, tại mấy cái nhiều nào mua cái cooler khác á, có mấy lần nó dùng cái này, như cái AIO mấy cái mình chuẩn bị mua nó có dụng này không? Anh không biết, chắc không. Mà keep để trong cái hộp gì đâu cho nó dễ. Ok. Chê xị thì còn cái hộp motherboard đó để hết vô cho nó dễ luôn á. Thì cái hộp motherboard mình đâu? Ở đây nè. Để hết giấy bảo hiểm vô luôn. Thôi, mai mốt mình custom Weibo đi, mình không custom ROG đâu. Custom gì? Custom anime. Mua về anime dán lên case. Cái này dán đi đâu được ta? Cho đi. Cho Khoa hả? Ok luôn. Cái kia cho Khoa dùng có hết đâu. Mà cho Khoa này luôn đó. Anh em lấy giá rẻ thôi, 100 đồng. Hai, vào đi. Ok. Cái này nó có bộ không ta? Không. Có một trắng trắng. Của mình đó, bụi rồi. Ok. Bình thường là cái AMD phải không? Người ta thích để gì? Bà muốn để sao để? Để. Làm gì khói? Xíu nữa hư rồi đó. Lỡ là dậm tay vô đây. Không sao. Ai từng để gì nè? Đây đi. Lấy cái dây ra. Ok. Thấy 4 cái này phải không? Thấy. Connect vô 4 cái đó. Nè. Vô rồi đó. Vô. So, chuyện nào thay tỉnh cái này á, không opposite hai bên này nè. Cho nó vô trước. Chưa vô. Sao anh tiếng nó kỳ vậy anh trên này? Nó có cái spring á. Cái này khó nè. Cái này người ta phải cầm cái này đằng sau nè. Có gì.
Ôi sợ mấy cái chân socket này nó bị quá. Ồ, nó bị không sao. Không sao, ok. Anh cũng còn extra thermal mà. Vô đó. Vô rồi đó. Sát rồi đó. Rồi, ok. Giờ nó... Dạ. Đi tới bên đây. Vô luôn hả? Cái cooler này annoying lắm. Kho gáp. Yeah. Bình thường là anh dùng cái cooler khác. Mình cũng dùng cái cooler khác mà, tại vì Amazon nó chưa giao thôi. Ok, cái này xong. Xíu nữa là rồi đó. Rồi, xong luôn rồi. Ok. Rồi, CPU fan nè. SAO. CPU fan nó để đâu? CPU char fan 1 socket. Có cái CPU fan. Ok, cái này đúng. Con kia coi hướng dẫn sử dụng ai. Cái đó AIO mà cắm vô được không ở trên này? Được, xem AIO ở dưới, CPU ở trên. Cứ một cái cũng giống mà. Cái dây nó cũng, cái connector nó cũng giống mà. Ok. Thấy đẹp. Ok. Case. Tới case. Qua case này thôi. Dọn. Lại ra chụp hình giờ dọn. Cắt để anh bóc không? Thôi anh trên điện bóc đi. Khó quá. Cho em đi nữa coi lấy không coi. Gì? Không, tốn tiền sao? Dán lên cái laptop thôi á. Không cần. Coi năm gì dù em đi ghi sinh năm. Ảo. Cho nó ảo hả? Rồi. Trời đất. I like this. Gì giống vậy? Kéo ra luôn. Kéo ra. Có sao kẹt thôi. Rồi à. Oh man. 3 cộng USB 3.0. 3.0 màu được xanh mà. Nè. Ồ, nó cũng nó nằm màu đen mà nó để 3.0 màu đen. Nè, báo đó. Kéo ở dưới này phải không? Kéo ra gì? Không là xé. Đỡ xém một xíu. Sao xé có xíu này? Lấy ra trước đi. Kiếm bên nào? Ok. Cần cái giấy tờ đó. Yep. Xuống. Yeah. Đây giấy đây. Hai bề. Ui, hết hồn. Ồ, cái này airflow tốt. Cho cái PSU á. Ok. Cái này là dùng mắt này. Ok. Để ra xa. Ok. Gắn đường cái nè, gắn đường cái dưới đây nè. Mình phải gỡ cái này ra để gắn cây dưới đây.
mình phải lấy cái này ra, đằng sau nó có mấy cái hộp như screw á. Rồi cái gì hết. Đây. Phần 3 cái quạt. Ô cái này không rớt ra, nó captive. I mean, ok chuyện dễ, Ờ. khó mắt. Rồi, nè, hộp này nè. Hộp đó là gì? Mấy cái screw, mấy cái Ờ. ốc. Mình cần mấy cái cho cái motherboard đó. Ok. 4 cái power supply, 4 cái SSD screw, mấy cái standard bình thường. Ok. Còn bảo cái dây á. Rồi, để cái xuống. One, không cái thôi. Mình phải để vô 1, 2, 3, 4 cái thêm nữa. What is this? Oh, cho clean cái microfiber. Ồ ngon. Yeah. Này lấy gì đây? Miếng lao thôi. Miếng rẻ mấy triệu của Apple. The motherboard screw. Which one are you? Mạc của cái cây sao cái gì đâu. Không lấy nét không có thấy chữ nè rồi. Okay, stand up is screw. Okay. Mình đang gắn gì lên trên này? Stand off screw. Để cái motherboard trên, không thôi là để trên cái này á. Mình không gắn cái quạt chứ hả? Biết mà mình phải cái quạt dễ gắn lắm, lấy cái ổ cái này ta lấy ra nữa. Cái này full ATX nữa phải không? ATS đúng rồi. Không biết cái này nó có EATX vô được không? Anh phải check trước. Anh có rồi. Ok, biết à? Được. Đủ. Ô cái Mật lắm, có khơi gà tay vô thử coi. Cái gì vậy? Cái lỗ cho nó khí ra vô thôi. Trời mấy cái dây á. Luồn dây nữa. Xa. Để vậy chắn mắt anh trên này rồi sao? Không sao đâu. Ghét dưa 750W. It's okay. 2450. Yeah, bự lắm. Coi phim. Kiếm không lấy 24 mình. Nói chuyện 23.8 với 24.5. Yeah. Coi phim. Lấy coi phim em. IPS coi phim được chứ. IPS monitor. Photoshop cũng được nữa kìa. Phải mua Photoshop. Đâu, mua là nó có sẵn 1 tháng free Adobe Photoshop cho mình. Ở đâu? Mua đâu? Mua cái mình này nè. Chà, đâu có đâu. Dạ. Đâu có. Kệ đi, không sao. Mình hay đâu dùng Photoshop để làm thumbnail đâu. Không vấn đề. Anh ấy có biết làm thumbnail đâu mà dùng Photoshop đi. Làm meme. Anh hai đâu có biết dùng Photoshop. Biết dùng anh hai. Biết dùng Không. Photoshop. 3 năm. Bỏ anh 3 năm của màn hình. Hả? Yeah, 3D, đúng rồi. 3D. Đúng rồi. Okay, 1, 2, 3, 4. Maybe you don't need the center one. And then this one, or maybe one more. Are you? Cái quạt này. Make sure, okay? Right here. Okay, this one. Got it. One rồi. Ở đây nè. Ở đây hả? Ok. Cái dưới, đút cái dưới hả? Cái trên? Không nhớ. Ok, Bảo nhớ nha. Anh nói, Ok, anh quên. Bỏ vô lại. Lấy cái dây vậy đó. Vô rồi đó. Cái
Cái này trên, thôi. cái trên. Bên đây có Cái trên có cái trên, chắc chắn luôn rồi. For sure. cái này nè. Cái trên, ok. Anh thì cũng quên 3 lần rồi đó. 3 lần luôn. 3 lần rồi đó. Hãy nói sơ sơ. Nhân vật chính chưa xuất hiện đâu mọi người, đây. Sapphire Nitro Plus AMD Radeon GX 6600 XT. Nó cho mình cái này cho trong Discord rồi. Không, tên của nó là Nitro Plus thôi. Buồn. Của Sapphire, cái Nitro Plus là cái cao nhất của cái brand đó. Biết. Cái ở dưới là Boost. Yeah, Boost. Họ unbox nhân vật chính sao nha mọi người. Hãy nói xin mời anh để nói sơ sơ về màn hình. Thật ra để sao đi. Cái này được rồi. Cái này nó cho mình cái extra. Nó muốn để cái này, guess ok để luôn. Muốn để thì để lên thôi, để luôn đi. Dư mà. Không, đủ. Không, ý nó là mình nhiều lỗ á, mình để được mình để đi. Ủa? Anh trên này kiếm gì? Anh để đâu quên luôn.